Chào mừng các bạn đến với kênh Jackson chụp này của mình. Trong video của ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu về một thể loại nhiếp ảnh, đó chính là boudoir. Các bạn hãy theo chân mình đến một buổi mà mình đã setup ra để chụp một nhé. Let's go! Hôm nay thì mình mang 3 máy Sony và 2 máy phim, một máy Leica và một máy Canon. Tất cả đều có tiêu cự là 50 và cái khẩu độ của máy Leica là hạ tư, còn lại là 1.8. Với những ai chưa biết thì nhiếp ảnh boudoir là một dòng nhiếp ảnh chuyên chụp những cái bức ảnh để tôn vinh vẻ đẹp và sự tự tin của một người phụ nữ. Cái từ boudoir này là bắt đầu từ Pháp và nó ám chỉ ra một cái phòng riêng của một người phụ nữ. Mình nên lựa chọn những cái bộ trang phục nội y đơn giản hoặc là những đồ tinh tế để mình chụp cho nó tạo cảm giác lãng mạn cũng như là một sự gợi cảm nhất định. Would be like a bit different. It's kind of still like bright. It's like lingerie but like diamantes. Okay, cool. That's interesting. Nào cùng bắt đầu buổi chụp thôi. Bình thường thì mình sẽ cho mẫu mình chụp ở những cái pose đơn giản, có thể như là mình quỳ lịch hoặc là ngồi ở trên giường như vậy. Kiểu nằm xuống như này cũng khá là phổ biến và nó giúp cho mình có thể tôn được cái vòng 3. Trong khi chụp thì dù là người mẫu chuyên nghiệp hay là người mẫu nghiệp dư thì mình cũng nên chỉ dáng và đề lại các ý tưởng của mình để cho họ có thể nắm bắt được và tạo dáng đẹp nhất cũng như là mình có bức ảnh đẹp nhất. Các bạn đừng quên bật nhạc để cho nó đỡ bị yên tĩnh quá nhé. Hôm nay không có đồ ăn để ăn nhỉ? À không, đang giảm béo. Lần trước đi ăn ta thấy lần trước đi chụp ta thấy ăn McDonald's. Giảm béo không ăn McDonald's. Wow, Yeah, you look like a goddess. Mình cũng nên tạo một bầu không khí thoải mái bằng cách là mình nói một cái câu đùa nào đó hoặc là mình khen họ là rất là đẹp. Những bộ đội y như thế này được thiết kế để giúp cho tôn vẻ đẹp của mẫu bằng cách là làm nổi bật lên những đường cong và những đặc điểm đặc biệt của cơ thể. Bộ nội y này có các phụ kiện là quần tất và nếu mà có cả cái đai gắn quần tất nữa thì càng đẹp. Các bạn có thể thấy là những cái pose rất là đơn giản như này nhưng mà lại tạo toát lên một vẻ rất là quyến rũ. Thế nên là nếu mà ai muốn chụp boudoir thì đừng quên mang những phụ kiện nội y như thế này nhé. Không gian trong khách sạn thường là rất là nhỏ nên nếu mà mình có những gương như này thì mình nên chụp qua gương để tạo cảm giác là một cái căn phòng rất là lớn cũng như là tạo ra cái góc chụp khá là rộng nữa. Hello các bạn, nơi bạn mẫu thay đồ trực diện bộ. Việc chụp khỏa thân là một lựa chọn cá nhân và đòi hỏi một sự thỏa thuận nhất định và sự tôn trọng giữa mẫu và nhiếp ảnh gia. Chúng ta cần phải thể hiện một sự chuyên nghiệp và tôn trọng quyền riêng tư. Nếu mà họ không muốn chia sẻ ảnh thì chúng ta cũng không nên share. Chúng ta sẽ thấy một sự chuyên nghiệp. Chuyên nghiệp trong việc tháo góc phim này. Đúng vậy. Nên mình chụp này chụp 4 cuộn, tốn tiền phết nhỉ. Đi giờ phim hết bao nhiêu thì anh để lên màn hình cho các bạn biết nhé.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu các bạn thích thú thì hãy để lại comment, like cũng như subscribe channel của mình để mình có động lực ra nhiều video hơn nữa. Nếu các bạn muốn theo xem thêm ảnh thì hãy follow Instagram của mình ở dưới description, cũng như là follow Visual Diary để xem những cái ảnh mà không thể đăng được lên trên Instagram. Ok, bye bye các bạn nha.